Ok, xóa cùng năng chìm liệp xu bởi mình nẹ sắc xa năng mới đến phía sau để cấp cùng rạch chế tìm biết tới ngày nay với một chụp xa chỉ thầm mình nóng tiến nơi khăn nông cam với tí sắc xa phía sau lại cái dân của bông sắc xa thân cho mùi năng past simple và tại ngày nay dân năng mình chọn past simple thân cứ chỉ trong cái cứ dân sắc xa bị biệt ta would rather hay bong bông tới chạm bảo nói W O U L D rồi should could would ấy từng on nữa cái mình ăn would hay cái mình ăn should đây cái ăn both thing mà viết sinh chẳng như ăn would rather ok would rather nó phải tại trong rồi có sọc chặt chẳng này ok chẳng là mấy cái máy cắt với dân sắc xa mình tỏ ok trong nói tí để dân sắc xa mình tỏ bị làng which note nó cứ if only plus past simple cứ miền này thà wish that wish plus that plus simple past phải thà sorry phải thà sau sai rồi còn một tiết if only plus past perfect cứ smile thà wish that plus past perfect chẳng wish plus past simple rồi còn if only plus past simple cứ ở này bảo viết mà bị I'm sorry ưu tiên họ if I had lots of land. I wish that I had lots of land. It goes I'm sorry that I don't have lots of lands. Phải thật nhầm sau đây nè, đại ọt miền đầy lỗ lots of land, đầy lỗ nâng kế nè. Vì tiết if only I had asked him for his phone number. Sau đây nó đại ở bàn xong lịch tu sạp ở bỏ quạt chẳng cứ if only nâng mong phone ra chăm if only chẳng phải bàn pi thì mỗi phải ta sau đây thì bí phải ta sẵn khâm được bên á đáy if only plus present simple nó phải để dân phải ta sau đây cứ nó phải if only plus past perfect past simple ok ta mình tạo tới tiết ok mới tiết if only plus subject plus would plus ban infinitive dân ban riêng hay ban infinitive nâng miền này thì infinitive without to refer to the future cứ cái bắt đầu sầm khán từ lời riêng đại cả lắng nó là của tất cả ưu tiên họ if only he would attend our wedding sau đây nó đại quạt nâng mình bàn anh chơi room con cầm bị thì rệp api rồi bỏ giờ attend nâng phải tha what the man được cho room if only it would start raining we would go out sau đây nó đại về ở chụp liền á nè phần mà chụp nó dơ đường từ cào bắt bàn tay anh ấy cứ chia sẻ cả một phía future tại đây bởi viết được chip future if only she would train her mind sau đây nó đại niên nâng mình plug đôi chất cầm nứt rồi bỏ nền chẳng nói này nhưng mà bọn người ở miền Anh và bạn thì còn là giờ người bị if only hay là would là bàn infinitive nè okបន្តទៅទៀតអូខេការប្រើប្រាស់ present simple ចំណុចទី8ហ្នឹងគឺយើងប្រើប្រាស់បន្ទាប់ពីពាក្យថា would rather ហ្នឹងដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងប្រែតែសុខចិត្តឬក៏ចង់ we used would rather to say that one person would prefer another or others to do something. We use a special structure with a past tense, but the meaning is present or future. យើងប្រើប្រាស់ would rather នឹងដើម្បីនិយាយថាតើដើម្បីនិយាយថាមនុស្សម្នាក់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើរឿងអ្វីមួយដទៃទៀតឬក៏រឿងផ្សេងទៀតដើម្បីធ្វើរឿងអ្វីមួយផ្ដោតសំខាន់ទៅលើអ្នកដកសំខាន់ទៅលើតាមពិតអានេះ would prefer to play that to បងប្អូនកែបន្តិច prefer to other អូខេចាំ would prefer to another or others to do something គឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើអ្នកដទៃធ្វើរឿងអ្វីមួយ another ហ្នឹងគេនិយាយពាក្យពាន់ចាប់ពីមនុស្ស3នាក់ឡើងទៅ other ซึ่ง2នាក់ឡើងទៅអញ្ចឹងណា we use a special structure យើងប្រើប្រាស់អត្ថរចនាសម្ព័ន្ធពិសេសដោយ
ដោយប្រើនៅក្នុង past tense ប៉ុន្តែអត្ថន័យរបស់វាគឺជាអត្ថន័យ present ឬក៏អត្ថន័យ future អញ្ចឹង would rather របស់វាហ្នឹងគេប្រើជាមួយនឹង past tense ប៉ុន្តែអត្ថន័យរបស់វា present ឬក៏ future បានទាំងពីរបាទ I would rather he step down from the position ខ្ញុំចង់ឲ្យគាត់នឹងចុះចេញពីតំណែង step down from the position ចុះចេញពីតំណែង I would rather you went by air ខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកនឹងបើយកមកប្រែតាមពាក្យខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឯងនឹងទៅតាមអាកាសមានន័យថាខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឯងនឹងជិះយន្តហោះធ្វើដំណើរតាមផ្លូវអាកាសតោះណាអូខេបន្តទៅទៀតអូខេមួយទៀត I would rather he step down from the position នេះរួចមិញហើយបាទ I would rather you went by air នេះក៏រួចមិញហើយបាទ I'd rather you altered your hairstyle ខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឯងនឹងដូរម៉ូដសក់ altered your hairstyle នឹងប្រែថាដូរម៉ូដសក់ I'd rather you did it yourself ខ្ញុំចង់ឲ្យឯងធ្វើរឿងនឹងដោយខ្លួនឯង I would rather you went by air នេះរួចមិញហើយ We would rather the government reduce the coastline prices ខ្ញុំចង់ឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងកាត់បន្ថយតម្លៃប្រេងសាំង coastline prices I would rather stay away from the lion's cage ខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកណាគេ I would rather ខ្ញុំចង់ឲ្យគេនៅឲ្យឆ្ងាយពីហៅថានិយាយ cage ហ្នឹងទ្រុងឡៃអាហ្នឹងទ្រុងតោឡៃហ្នឹងដាក់u ផងឬយើងដាក់មកដោយសារនេះមាន object គេដាក់ u ចុះអូខេអូខេអញ្ចឹង I would rather you stayed away from the lion's cage ខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឯងនៅឲ្យឆ្ងាយពីទ្រុងតោ I'd rather she realized my feelings towards her ខ្ញុំចង់ឲ្យនាងនឹងដឹងពីអារម្មណ៍របស់នាងដែលមានចំពោះនាងអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំដែលមានចំពោះនាងអូខេបន្តទៀតអូខេ using with past subjunctive ពាក្យថា past subjunctive នឹងមានន័យថា unreal past មានន័យថាសកម្មភាពនឹងវាអត់ពិតពីអតីតកាលណាចឹង it is time plus past subjunctive មានន័យ to imply គឺអត្ថន័យនឹងពាក្យ imply នឹងអត្ថន័យបង្កប់ហ្នឹងគឺ it is little late មានន័យថាសកម្មភាពរបស់វានឹងរៀងយឺតបន្តិចណា it is time we had lunch អូដល់ម៉ោងយើងញ៉ាំបាយហើយដល់ម៉ោងយើងញ៉ាំបាយអាហារថ្ងៃត្រង់ហើយអញ្ចឹងវារៀងយឺតបន្តិចអាចលើសតែ2ឬក៏3នាទីអីចឹងណាឬក៏4-10នាទីអញ្ចឹងអាហ្នឹងក៏ប្រើយើងចាំតែកាលណាប្រើ it is time ឲ្យ plus past subjunctive មានន័យថាសកម្មភាពរបស់វារៀងយឺតប្រហែលជា10នាទីអីចឹងណា It is time you paid me back ដល់ពេលដែលឯងសងលុយខ្ញុំវិញហើយ It is time my father retired ដល់ពេលឪពុករបស់ខ្ញុំចូលនិវត្តន៍ហើយ It is time we continued our lessons ដល់ពេលដែលយើងបន្តនៅមេរៀនរបស់យើងហើយប៉ុន្តែបងប្អូនដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងថាកាលណាគេប្រើ it is time ហើយ plus past subjunctive គឺសកម្មភាពរបស់វារៀងយឺតបន្តិចណារៀងយឺតបន្តិចគឺដល់ម៉ោងដូចថាដល់ម៉ោងយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងមានន័យថាអាចលើសប្រហែលជា5នាទីឬក៏10នាទីអីចឹងណាអូខេបន្តទៅទៀតអូខេ note ចឹងមិញ it is time យើងចាំថា it is time កាលណា plus past simple មានន័យថាសកម្មភាពរបស់វាដល់ម៉ោងប៉ុន្តែរៀងយឺតប៉ុន្តែសម្រាប់ it is time plus to infinitive ឬក៏ it is time plus for ហើយ plus object plus to infinitive ហ្នឹងគឺមានន័យថាដល់ម៉ោងល្មមហ្នឹងតែម្ដងម៉ោង10ម៉ោង10ម៉ោង5ម៉ោង5អញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ថា it is time to start our work ដល់ម៉ោងចាប់ផ្ដើមធ្វើការហើយគឺមាននៅម៉ោង7ដល់ម៉ោងធ្វើការតែម្ដងបើខាងដើមមិញហ្នឹងដល់ម៉ោងញ៉ាំបាយហ្នឹងវាលើសអាច5នាទីទៅ10នាទីវារៀងយឺតអញ្ចឹងណាបងប្អូនមួយទៀត it is time for us to go អូដល់ម៉ោងយើងត្រូវទៅហើយ
it is time to water these flowers អូដល់ពេលវេលាយើងត្រូវស្រោចទឹកផ្កាទាំងនេះហើយ it is time for us to have a heart to heart talk អូដល់ម៉ោងដែលយើងត្រូវនិយាយដោយស្មោះត្រង់ដោយសុចរិតចិត្តណា we have heart to heart talk និយាយដោយសុចរិតចិត្តណាអូខេអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងចុះហើយសង្ឃឹមថាលោកអ្នកនាងនឹងទទួលបាននៅការតាមដានមេរៀនទាំងអស់នេះហើយសង្ឃឹមថាលោកអ្នកនឹងបានយល់នៅពាក្យពេចន៍ជាពិសេសមេរៀនដែលខ្ញុំបានបរៀនហើយសូមអរគុណហើយកុំភ្លេចចូលទៅ subscribe នៅYouTube channel របស់ខ្ញុំបាទផងគឺ Learn English for របស់សូមអរគុណសូមជម្រាបលា